Đây là món miến trộn mình vừa thực hiện xong nha mọi người, mình đã trang trí xong rồi. Bây giờ mời mọi người mukbang với mình nha. Miến thì mình trộn vừa gia vị rồi á, nên mình sẽ không chấm gì hết mà mình ăn trực tiếp luôn mọi người nha. Mời mọi người. Đó. Rất là vừa ăn. Cái miến Hàn Quốc á thì nó dai, nên khi làm miến trộn rất là ngon mọi người. Và cái sợi nó to nè. Cái cắn cà chua phải ngậm miệng, hé miệng là nó sẽ bung ra. Không. Ngon lắm rồi. Siêu ngon. Ngon quá. Sợi miến rất là dài. Nó khá là cay.
Cho mọi người xem cái sợi miến này, nó trong suốt luôn, nó to mà trong suốt luôn. Ok. Cái mầm nó to lắm mọi người. Rồi thấy không? Mình ăn từ nãy giờ mới chịu một góc thôi. Nó to khủng khiếp. Mình thấy gì nè, đậu que cho vào món này nó hợp hơn, nó giòn giòn, nó sệt sệt, nó ngon ngon. Chấm cũng giòn, đậu que cũng giòn, cà chua cũng giòn, miến thì dai. Ăn với cà chua bao hợp. Tại cái món này nó ngán ngán mọi người, nó khá là ngán, hay mà ngọt đủ hết. Ăn với cà chua bi ngon lắm, nó hợp cực kỳ. Trời ơi, đục hoài mới hết, có chút xíu ở đây à.